Kiribati, officially Republic of Kiribati, island country in the Central Pacific Ocean. The 33 islands of Kiribati, of which only 20 are inhabited, are scattered over a vast area of ocean. Kiribati extends 1,800 miles 2,900 kilometers eastward from the 16 Gilbert Islands, where the population is concentrated, to the Line Islands, of which 3 are inhabited. In between lie the islands of the Phoenix Group, which have no permanent population. Total land area is 313 square miles 811 square km. The capital and government centers are at Ambo, Bairiki, and Beshio, all islets of South Tarawa in the northern Gilberts. Kiribati and Tuvalu were formerly joined as the Gilbert and Ellice Islands colony. The name Kiribati is the local rendition of Gilberts in the Gilbertese, or Kiribati, language, which has 13 sounds. T is pronounced S, or like the word C, thus Kiribati. Pronounced Kiriba. A few of the islands are compact with fringing reefs, but most are atolls. The largest atoll, and one of the largest in the world, is Kiribati, Christmas Atoll in the Line Group, which has a land area of 150 square miles 388 square km, and accounts for almost half of the country's total area. Kiribati was used for US and British nuclear weapons testing in the 1960s. It now has a large coconut plantation and fish farms, as well as several satellite telemetry stations. Banab reaches 285 feet 87 meters above sea level, the highest point in Kiribati. Its rich layer of phosphate was exhausted by mining from 1900 to 1979, and is now sparsely inhabited. The rest of the atolls rise no higher than some 26 feet 8 meters, making them vulnerable to changes in ocean surface levels. By 1999, 2 unpopulated islets had been covered by the sea. The threat of rising sea levels, a theoretical result of global warming, would be disastrous for the islands of Kiribati. Average precipitation in the Gilbert Group ranges from 120 inches (3,000 millimeters) in the north to 40 inches (1,000 millimeters) in the south. Though all of the islands experience periodic droughts, most rain falls in the season of westerly winds, from November through March. From April to October, northeast trade winds prevail. Temperatures are usually in the range of 80 to 90 degrees Fahrenheit, 27 to 32 degrees Celsius. Coconut palms dominate the landscape on each island, together with the products of the reef and the ocean. Coconuts are the major contributors to village diet, not only the nuts themselves but also the sap. The gathered sap, or toddy, is used in cooking and as a sweet beverage, fermented. It becomes an intoxicating drink. Breadfruit and pandanus also are grown. Cyrtosperma commissonis, a coarse Tiroli gay plant, can be cultivated in pits, but plants such as taro, bananas, and sweet potatoes are scarce. Pigs and chickens are raised. The people are Micronesian, and the vast majority speak Gilbertese, or Kiribati. English, which is the official language, is also widely spoken, especially on Tarawa. More than half of the population is Roman Catholic, and most of the rest is Kiribati Protestant congregational. There are small minorities of Mormon and Baha'i followers. For many years, the population of most islands has remained fairly static because of migration to the rapidly growing urban centers of South Tarawa, where more than 2/5 of the population lives. South Tarawa, including Beshio, the port and commercial center of Tarawa, has an extremely high population density. Most people live in single-story accommodations. The rural population of Kiribati lives in villages dominated by Western-style churches and large open-sided thatched meeting houses. Houses of Western-style construction are seen on outer islands and are common on Tarawa. Until 1979, when Banaba's deposit of phosphate rock was exhausted, Kiribati's economy depended heavily on the export of that mineral. Before the cessation of mining, a large reserve fund was accumulated. The interest now contributes to government revenue.
Other revenue earners are copra, mostly produced in the village economy, and license fees from foreign fishing fleets, including a special tuna fishing agreement with the European Union. Commercial seaweed farming has become an important economic activity. An exclusive economic zone of 1,350,000 square miles (3,500,000 square km) is claimed. A small manufacturing sector produces clothing, furniture, and beverages for domestic consumption and sea salt for export. The country's proximity to the equator makes it a desirable location for satellite telemetry and spacecraft launching facilities. Several national and transnational space authorities have built or have proposed building facilities on the islands or in surrounding waters. Such projects bring capital, additional employment, and infrastructure improvements, but Kiribati continues to depend on foreign aid for most capital and development expenditure. Kiribati, tên chính thức là Cộng hòa Kiribati, quốc đảo ở trung tâm Thái Bình Dương, 33 hòn đảo của Kiribati, trong đó chỉ có 20 hòn đảo có người sinh sống. Nằm rải rác trên một vùng đại dương rộng lớn, Kiribati kéo dài 1.800 dặm, 2.900 km về phía đông từ 16 đảo Gilbert, nơi dân số tập trung, đến quần đảo Lai, trong đó có 3 đang sinh sống. Nằm giữa các hòn đảo của nhóm Phoenix, không có dân cư thường trú, tổng diện tích đất là 313 dặm vuông, 811 km vuông, thủ đô và các trung tâm chính phủ nằm ở Ambo, Bariki và Betio. Tất cả các đảo nhỏ của Nam Tarawa ở phía bắc Gilbert, Kiribati và Tuvalu trước đây được gia nhập là thuộc địa quần đảo Gilbert và Ellice. Cái tên Kiribati là phiên âm địa phương của Gilbert trong ngôn ngữ Gilbertese, hoặc Kiribati, có 13 âm t được phát âm là S hoặc giống như từ si, do đó Kiribati được phát âm là Kiriba. Một số hòn đảo nhỏ với các dạn san hô bao quanh, nhưng hầu hết là đảo san hô. Các đảo san hô lớn nhất và một trong những lớn nhất trên thế giới là Kiribati, Giáng sinh Atoll ở nhóm Lai. Trong đó có một diện tích 150 dặm vuông, 388 km vuông, và chiếm gần một nửa tổng diện tích của đất nước. Kiribati được sử dụng để thử nghiệm vũ khí hạt nhân của Hoa Kỳ và Anh trong những năm 1960. Nó hiện có một đồn điền dừa lớn và các trang trại cá cũng như một số trạm đo từ xa vệ tinh. Banaba cao tới 285 feet 87 mét so với mực nước biển, là điểm cao nhất ở Kiribati. Lớp phốt phát dầu có của nó đã cạn kiệt do khai thác từ năm 1900 đến năm 1979, và hiện nay nó thưa thớt người sinh sống. Phần còn lại của các đảo san hô không cao hơn 26 feet 8 mét. Khiến chúng dễ bị ảnh hưởng bởi sự thay đổi của mực nước biển. Đến năm 1999, hai hòn đảo nhỏ không có dân cư đã bị biển bao phủ, mối đe dọa của mực nước biển dâng cao. Một kết quả lý thuyết của sự nóng lên toàn cầu sẽ là thảm họa đối với các đảo Kiribati. Lượng mưa trung bình ở nhóm Gilbert dao động từ 120 inch 3.000 mm ở phía bắc đến 40 inch 1.000 mm ở phía nam. Mặc dù tất cả các đảo đều trải qua hạn hán định kỳ, hầu hết mưa rơi vào mùa gió Tây. Từ tháng 11 đến tháng 3, từ tháng 4 đến tháng 10, gió mậu dịch đông bắc thịnh hành, nhiệt độ thường trong khoảng 80 đến 90 độ F, 27 đến 32 độ C. Những dặng dừa chiếm ưu thế trong cảnh quan trên mỗi hòn đảo, cùng với các sản phẩm của dạn san hô và đại dương. Dừa là nguyên liệu chính đóng góp vào chế độ ăn của làng, không chỉ bản thân các loại hạt mà còn cả nhựa cây thu hái hay còn gọi là nhựa cây, được sử dụng trong nấu ăn và làm đồ uống ngọt. Lên men, nó trở thành một thức uống say. Breadfruit và pandanus cũng được trồng. Stosperma chamisonis, một loại cây thân thô giống khoai môn, có thể được trồng trong các hố. Nhưng các loại cây như khoai môn, chuối và khoai lang rất khan hiếm. Lợn và gà được nuôi. Người dân là người Micronesian, và đại đa số nói tiếng Gilbertese hoặc Kiribati, tiếng Anh.
là ngôn ngữ chính thức cũng được sử dụng rộng rãi, đặc biệt là ở Tarawa, hơn một nửa dân số là Công giáo La Mã, và phần còn lại theo đạo Tin lành Kiribati Congregational. Có một số ít người theo Mormon và Baha'i. Trong nhiều năm, dân số của hầu hết các hòn đảo vẫn khá ổn định do di cư đến các trung tâm đô thị đang phát triển nhanh chóng của Nam Tarawa, nơi có hơn 2/5 dân số sinh sống. Nam Tarawa, bao gồm Betio, cảng và trung tâm thương mại của Tarawa, có mật độ dân số cực kỳ cao, hầu hết mọi người sống trong các phòng trọ một tầng. Người dân nông thôn của Kiribati sống trong các ngôi làng chủ yếu là các nhà thờ kiểu phương Tây và các nhà họp lớn bằng tranh có mặt thoáng. Những ngôi nhà xây dựng theo phong cách phương Tây được nhìn thấy trên các hòn đảo bên ngoài và phổ biến ở Tarawa cho đến năm 1979, khi mỏ đá phốt phát của Banaba cạn kiệt. Nền kinh tế của Kiribati phụ thuộc rất nhiều vào việc xuất khẩu khoáng sản đó. Trước khi ngừng khai thác, một quỹ dự trữ lớn đã được tích lũy, tiền lãi hiện đóng góp vào doanh thu của chính phủ. Các nguồn thu khác là cơm dừa, hầu hết được sản xuất trong kinh tế làng, và lệ phí cấp giấy phép từ các đội tàu đánh cá nước ngoài, bao gồm cả thỏa thuận đánh bắt cá ngừ đặc biệt với Liên minh châu Âu. Nuôi trồng rong biển thương mại đã trở thành một hoạt động kinh tế quan trọng. Một khu đặc quyền kinh tế của 1.350.000 dặm vuông, 3.500.000 km vuông được tuyên bố. Một khu vực sản xuất nhỏ sản xuất quần áo, đồ nội thất và đồ uống cho tiêu dùng trong nước và muối biển để xuất khẩu. Vị trí gần xích đạo của quốc gia này khiến nó trở thành một địa điểm đáng mơ ước cho các cơ sở đo từ xa vệ tinh và phóng tàu vũ trụ. Một số cơ quan quản lý không gian quốc gia và xuyên quốc gia đã xây dựng hoặc đề xuất xây dựng các cơ sở trên các đảo hoặc ở vùng biển xung quanh. Các dự án như vậy mang lại vốn, việc làm thêm và cải thiện cơ sở hạ tầng, nhưng Kiribati tiếp tục phụ thuộc vào viện trợ nước ngoài cho hầu hết vốn và chi tiêu phát triển.